Xin thưa thầy, trong trong tham thiền phổ thuyết đó thầy, nói đến cái phần mà nói đi, đừng có đi. Khi mà hành giả chúng con tham thiền đến cái chỗ mà đắc lực, cái chỗ mà đắc lực nhưng mà giống như là cái gánh nặng ngàn cân, thì cứ và when we practice the Zen meditation, till we get used to it, and we thought that we are on the right path to return home. But and then we feel like a burden. But when we let go of the burden, we feel like we don't want to practice further. Could you please explain more on this? How can we maintain our determination without being regressed? Tổ lai quả thường hay là khuyên và chỉ cho chúng ta cái chỗ lai quả, Zen patriarch usually show us how to practice. Hai cái căn bản cần thiết. Thứ nhất là tinh từ tâm. Thứ nhì là there's two basic things in our practice. First is to believe in our mind, and second is to maintain the doubt. Belief in one's mind is having nothing to gain, nothing to seek, nothing to fear. Có sợ đắc, có sợ cũng có nghĩa là không tin tự tâm, chưa đủ. And normally we have something to, we always feel like we have something to gain, to fear, to seek. That means we don't have enough belief in our mind. So when we don't feel satisfied with our desire, we feel regressed. Nên là cho công phu đắc lực á, thấy công phu đắc lực cũng là sở đắc. When we feel like our practice is strong, it's also a thief mind. Or when we feel like we, like a Buddha or like a patriarch, or understand the Buddha's meaning, it's still a thief's mind, because that is still the thought of discrimination, the thought of wanting to gain something, to seek something. Đó là giữ cái nghi tình, mà chính cái nghi tình là cái tâm vô phân biệt. So the main idea is to maintain the doubt, so that we don't fall into discrimination or ignorance. Only when we have enough belief in our mind and have strong determination to break through the birth and death, and to keep practicing without interruption. Mà chính cái năng sở là cái niệm ngã chấp của mình đó, cho nên Ngã Lai Quả mới nói về chỗ chúng ta hay bị pháp phải. Hầu hết hành giả chúng ta ai cũng bị rất. That's what Lai Quả Zen Master talk about. What we normally make mistake on. If we don't have wise teachers to show us the way, we will fall into a lot of mistakes. Like we generate the thief's mind and generate discriminatory mind. For example, even if we have the thought of being diligent, it's still a discriminating thought. Right now we have
cũng đang tập mà, numerous đang thực hành, thì chỉ ở trên cái nghị trình mà thoughts để of thử a thief tất mind, cả những niệm hay dở, tốt xấu như thế nào hay như thế nào không cần biết đến, no không matter cần whether phải để it's a ý đến, bad thought or good mà thought, chỉ we ở don't trong need to hầm ở nơi pay chánh như attention tình. to it. We Cái công just need to phu, focus on chính cái công phu đó maintaining our sẽ doubt quét sạch tất cả cái and ngã keep chấp our của mình. practice. Cũng That chính cái công practice phu đó will sweep tăng away trưởng all niềm of tin, tin từ those tâm. ignorance. Cũng chính cái công phu đó It will nó strengthen our belief dẫn in tánh our hướng mind. về chỗ It một will niệm chưa sanh khởi, help us hay lại là return to thiền our định. self nature, Đó là cái return điểm to the mà không có phân biệt. Hoa Thor. Thì tất cả đều là vì cái sự dùng công thực hành mà tổ sư It's all thích about luôn luôn focusing on the practice luôn luôn cảnh tỉnh that our cho chúng ta. patriarch Thì cái tham always thiền phổ remind thuyết us để nói about. những vấn đề thực hành, nên nói cái lời Ngài La Quả là luôn luôn chỉ cho cái chỗ thực hành. So Nếu chúng ta không Zen có Master thực Life hành is mà đi always truy talking lý about tìm hiểu, practice. chắc chắn If we không don't hiểu được. practice but Mình thấy nó only mâu thuẫn, focus on mình thấy nó giống như là trying to understand xa it, vời, then we mình thấy will nó giống feel như like là chỉ a lot. trên cái sự It has phân a tích lot of không, thì thấy nó conflicts, bình thường, không thấy cái tầm quan trọng, thấy cái chỗ and we will not be able to see coi như là giá the trị của nó. importance or the value of our practice. Thầy nói vậy nghe hiểu không? Dạ, Nam mô Bổn sư Thích Ca Mâu Ni Namo Phật. Shakyamuni Buddha. Quý thầy, quý sư cô cùng toàn thể Dear đại Master chúng. and all our Dharma Mấy friends, ngày nay trong những bài for the Đức past Thầy few vừa thầy days cũng nhắc rất là from nhiều về your Dharma cái tâm talks, you mentioned a lot about gọi là cái tâm cầu á. Thì the mind con cũng thắc mắc tại sao that khi desires. mà chúng con mới bắt đầu phát tâm xuất gia, I have a question. Why, when we first cái tâm này, giống như là lúc con when we bắt đầu first phát tâm xuất initiate gia, our con cũng hướng vào cái tâm determination này, to con cầu và con become a tự monk, phát nguyện mình trong 3 năm mình phải when I được first cái tâm sinh tử. wanted to be a Thì monk, I nói cái vow tâm that này mà I đi, thì will càng đi á, thì mình càng realize the mind rất of birth là and death within 3 years, and I giống như là nặng cling trĩu. on to this mind. Vào trong tòng lâm thì cũng thấy cuộc sống mình cho là mình And I feel really xả bỏ heavy. được cái ta, nhưng mà thực sự mình càng đi mình càng rất là mệt mỏi. Thì đến một lúc one day I thought cũng I nhờ could gần let go of quý the self, thầy, but các đồng tham the chia more sẻ thì con mới I actually feel more and thấy more được rằng tired. chỉ cần mình giữ được công phu, But from your sống với cái tâm bình thường nhất, from tự nhiên mọi thứ your nó trở teaching lại and from bình thường, other thì Dharma ở đâu friends, mình cũng thấy hạnh phúc. Thì I feel like as con long kính as thỉnh I thầy, focus quý on thầy the practice, chúng con có được một cái niềm tin I will feel vững fine vàng and hơn trên happy. cái công phu của mình. Could you please explain more so we can have a stronger belief in Cái sự our phát tâm practice? của mình ấy, bây giờ tất cả những When we cái initiate hiểu về Phật pháp, tất cả our những cái sự determination phát tâm, những cái sự thực hành, những cái to sự enter biết học hỏi or to get to know Buddhism qua sự tu tập bằng cái phương tiện của Phật, của chư tổ, using the Buddhas and the tất cả đó đều là patriarchs cái means phương tiện thuốc dạy mà Đức Phật cũng có nói all of these thuốc are giả, just do có skillful cái bệnh means. giả mới đưa The ra cái Buddha phương said tiện là thuốc giả. the fake Mọi thứ medicine is due phương to tiện cả fake căn illnesses. cơ của chúng sanh, trình độ There của chúng are sanh ở trên different cao thấp, cho nên cái phương skillful tiện means có nhiều. based on Nhưng mà thực ra cái Phật the pháp, sentient cái chánh pháp beings capacity. của Đức Phật á, But the mới có true cái pháp để Dharma mà of cái the mê Buddha thì cái mê hết á, cái pháp cũng tan biến luôn. is to break through Không còn. our Thì illusion. cái chỗ này á, do chúng ta trên cái mặt tương đối, do chúng ta trên cái It's because we hiện run tương on mạnh, cho nên duality, cái tương mạnh mà Đức Phật cũng có ví dụ giống như trong kinh Lăng Nghiêm mà diễn Gia Đạt and Đa the sickness ôm đầu mà đi tìm đầu.
tưởng là mình mất cái đầu, cho cứ đi tìm đầu. Mà hồi khi mà tỉnh lại đó, người ta chỉ nó cái đầu ông ở trên cổ, trời thì thấy có đầu, và tôi tìm được cái đầu. Thực sự là cái đầu chưa từng mất. Tôi không gọi là tìm lại được, mà đó là do cái vô minh, do cái chấp thật. He's Si the mê master của mình is talking about an điên đảo vô chúng example sanh where someone's mà trying to nhận lấy. look for their head when it was Cái điên always there đảo bệnh càng nặng thì cái sự hiểu lầm due điên to đảo càng nặng. their illusion. Thì phải phương tiện, tất cả Phật tổ đều đã đưa ra cái phương tiện. May mắn mình biết mình đang mang bệnh. So the Buddha and our patriarch give Nếu us mình cho là mình có a bệnh lot of mình cho là skillful mình means sáng, mình cho là mình hay, cho là mình to không có bệnh cure thì our khó có sickness. thể chịu If we think that we are fine, điều trị, we don't have uống thuốc, any illness, điều trị từ bác then sĩ là uống thuốc của we bác sĩ probably will cho not be thì mình open khó to thể hết bệnh. the Giống như doctor's những người treatment. mà không có tin Phật á, mà Đức Phật á, liệt Just vào like hàng nhất xiển đề, the people who nhất xiển đề, doesn't believe tức là in cứng đầu, cứng Buddhism, cổ. Mà trong kinh Pháp Hoa they Đức are Phật nói very thọ stubborn. ký luôn cho nhất xiển đề cũng để thành Phật. Tại vì là chúng sanh ai cũng có Phật tánh. Chẳng But qua even in hiện tại họ quá bệnh, cái tâm chấp the của họ Lotus quá dày, Sutra, quá cứng, quá kiên cố, the Buddha still không có thể nào phá help nổi trong those cái giai people, đoạn này cả. Và không có thể nào even mà though cứu their nổi một mind cái is chánh very pháp của Phật stubborn cả. Tại cái to the vô minh, point cái that bệnh điên the đảo Buddha của mình. cannot help Nhưng mà them cũng gieo cái through nhân the vậy right thì Dharma. biết tương lai But gặp the Dharma, hậu quả. but the Buddha still sow Thì the đó seed cũng là cái căn cơ, cái chủng tánh, cái nhân duyên in their mind, chưa so that có later on, chưa có khế hội đó. when there is enough Nên conditions, Đức Phật they cũng could phải từ figure bi out the đưa ra right phương tiện, Dharma. chư tổ cũng đã từ bi đưa ra tất cả những cái phương cách. Chúng ta cũng vậy. The Tìm Buddha tới and our patriarch is very ý thức được compassionate cái to bệnh của mình rồi tìm cái giải thoát. give us a Thực sự lot of ra giải skillful thoát nó vốn means. sẵn sàng, vốn đầy đủ, tự tánh chúng sanh, vốn bằng nghĩa We như Phật, seek kinh lại bằng liberation cả from trong kinh ta thường sufferings. hay đọc đó. Sắc bất dị không, không bất dị sắc, sắc tức thì không, không tức thì sắc. But we should Cái know mà that đã our có bất self dị, bất nature ngôn, bất include cảm everything. thì có không trung vô sắc thọ tưởng hành thức vô nhãn nhĩ tỷ thiệt thân ý đó. Nó vốn tất cả Our self nature đều has không always thật, been mà there, do cái bệnh chúng ta sanh ra chấp thật. and everything Cái that we bệnh consider tương real đối are not really là real. đây bệnh phân biệt, chấp, chân sanh cái chấp thật. Bây giờ trở về It's just due to our self-attachment that we think that phải tạo ra they are real. Pháp, coi như là phương tiện Pháp. Nó không phải là không hay So là có, actually không phải. there is Tại no hễ real bạn ý Dharma. tưởng nói It ra cái just lời nói thì là the Dharma was điều kiện của created lý, as gọi là skillful lý means chướng to vậy đó. help us Mà do có overcome bệnh our mà không illness. có cái phương tiện ấy, thì khó có thể trị liệu cái bệnh điên đảo của Without mình. these skillful means, Nên Phật it's phải really tưởng hard tượng. to Cho treat nên nói our đi nói lại xong Đức Phật dành 49 năm illusion. một chữ. Trong kinh Kim That's why Cang, the Đức Buddha Phật said đó, in có thuyết the pháp, Diamond phỉ báng Sutra Phật, that vốn không có pháp như Như Lai thuyết. the Buddha didn't Cái give pháp đó any Dharma talk for the là past cái pháp for giác ngộ over 49 tánh years. tự tánh. Um, Đó là Như Lai, đó là bản thể, đó là pháp thân. Nhưng mà the phương tiện Dharma của is Phật just đã all đưa ra about như vậy. self Và chúng nature, ta cũng vậy. Trên about phương our Dharma body. nó lại sinh ra cái tri kiến. Trên phương tiện sinh ra tri kiến, rồi mình nó sở cầu trên tri kiến, sở đắc trên tri kiến. So for us, we cling on to those skillful Đức means, Phật cũng nói tri kiến lập tri, tức vô minh bổn. and we want to seek and want to desire those skillful means. Do cái sự đắc. Nên phải phá. Thì đó cũng là cái phá chấp phương tiện của Phật dần dần để cuối cùng ta lột. So we need to make sure that we break through these attachments. Giống như bẻ chuối, chúng ta chấp lột một phần để lòi ra một cái phần da khác của cây chuối. Lột đến khi không còn cái để lột nữa, cái tận cùng của cái lõi chuối cũng là cái lá chuối non. Lột ra hết rồi thì nó mới sạch tất cả ngã chấp. Chúng ta cũng vậy, đang thực hành trên đất, đang cái chấp ngã, hết cái chấp ngã đến chấp pháp. So we right now we still have a lot of attachments. Once we break through all of these attachments, we will return to our pure nature. Nếu mà người có một cái ý chí tu tập
if someone have strong determination to practice, to break through, to reach liberation, từ chỗ địa vị này nhảy vào một cái địa vị khác, không phải. Mà chúng ta thì thường hay bị lầm, giống như là đi then vào they will rừng stick mà lấy around and lõi not cây, lại chưa phải lõi mà tự đem ra cho là jump lõi. to different Mới cái places. vỏ cây thôi, người thứ hai đi vào lấy cái thịt cây thôi cũng cho là lõi. Chỉ có người trí tuệ mới lấy được cái lõi, thì cái đó là cái nguồn gốc của chánh Only pháp. the wise people Trở về will cái get sự to thật, the trở về core, sự giác ngộ của mình á, thì đó mới là cái người lấy the lõi cây. core of our Thì Đức nature. Phật đã phương tiện ví dụ từ kinh Lăng Nghiêm cho đến những cái kinh Nikaya cũng nói rất là rõ ràng về chánh pháp. The Buddha gave a Để lot of cho examples bao in gồm different ba căn, sutras, ai cũng có thể thấu, ai cũng có thể so that the hội people with different và có capacity thể đi vào cái could chánh pháp could tất cả. understand Thì chúng ta bây giờ and could enter cũng the mới bắt right đầu, Dharma. cũng có những cái tâm gọi là cái tâm We right háo thắng now are still cho at the những cái beginning. hứng That's thú, why we have mà phải chuyển cái hứng different thú đó thoughts, trên ngã like chấp, nó phải the thoughts không of có ngã being chấp, interested trở in thành cái niệm something thống thiết sinh new, tử, trở thành cái quyết tử công phu, chứ không có phải chỉ háo but thắng we need to suông. grow it Cho bigger, nên cái sự hứng thú cũng vậy, không để cho cái hứng thú suông so này that we have strong trở determination về cái chân thật to break của sự through tu tập, birth and death, đến lấy ngộ làm kỳ hạn. and we should Thì đó mới là return to người the chân thật, tha thiết trên cái vấn đề công phu. the real Cái người ta practice. gọi là thiền tâm chưa phá, khẩn thiết tham tới nữa. Đây không phải là cái sở cầu, mà trên đây là cái niệm thống thiết sinh tử, chứ không phải trên cái sở cầu quyết cái này quyết cái kia trên cái ngã chấp á, không phải. Đối với chư tổ ngày xưa, This is not based cái on niệm our thống thiết sinh desire, tử like we desire thuần this thục, and that. It's not trên người ta làm, mình the không true phải bắt chước. practice. Mình đó không phải là cái tâm thống thiết sinh tử, mà là cái tâm háo thắng, nó nguy hiểm. Tại háo thắng làm không nổi. It's just our mind Giống mình that thấy người ta wants gánh to nổi win, 100 cân, mình tài khôn, mình thấy mình cũng giống như họ, cũng ngang cỡ bằng họ, want to mình gánh một cái compare truyền thống, ourselves with mà mình đâu có đủ the cái sức. patriarchs. Cái sức người ta là cái sức đã có luyện, đã có rèn luyện, cái sức người ta có thể kham nổi, làm được. But we are Còn mình different chưa from từng, them, mình đừng có thấy mà bắt chước ấy. Giống như chư tổ so xưa we cũng should vậy, not imitate vì cái niệm thống thiết sinh tử exactly đã the thành cái niềm same. tin tự tâm đã đầy đủ, cho nên họ một phen là có thể thành tựu. Giống như Hiếp Tôn giả, The 8 năm patriarch tuổi has mới xuất a gia, very strong 3 năm determination chứng to tánh. break through birth and death. That's why Nên they đó là could cái reach thành tựu. liberation really quickly. Thì mình phải vững cái niềm tin của mình, không phải là gọi là bắt chước, But for us, mà we mình need phải to đủ niềm tin trên believe tự in tâm, our thực mind sự đủ niềm and tin not trên tự tâm, just thực sự khởi được cái niệm blindly thống thiết sinh tử. imitate Lúc đó others. công phu mình tự thành tựu. We need to make sure Như that ngày we Phật đăng, ngày Phật have đăng to xuất xét truly đúng initiate một our cái ngày đêm, determination đi to không break có through gọi, birth and death. đi xuyên suốt, đi miết, đến ăn cũng đi, uống cũng đi. Đầu tiên đi gần tường, nhưng mà rồi mệt mỏi quá, dựa tường ngủ không hay. Sau đó Just like our mình phải Buddha, tỉnh lại, phải bước, tự đánh cho mình cho tỉnh, rồi bước who xa tường, keep không có gần walking tường nữa. for a Đi long du sư time, cũng vậy, vẫn cứ even đi when và he's cứ really tham, tired, do cái tâm chân thật thống thiết, he still vượt qua maintain cái his hải practice. thử thách đó, tự nhiên đến thành tựu. Thì đó And that's là why he do cái niệm eventually thống reached thiết sinh tử enlightenment. đã đầy đủ, do niềm tin tự tâm đã đầy đủ. Chúng ta phải thử lại chính mình á, chúng ta chỉ có khi mình nghĩ là mình đủ niềm tin tự So tâm, we need to really thống thiết sinh tử dữ lắm, bỏ tất cả để xuất check gia. on ourselves Nhưng mà cái bộ mặt to make mình sure that không we bỏ xuống have được, ai đụng strong tới không lại determination nổi giận, to break through ai birth nói and death ngược and lại cái strong là belief nổi in sân. ourselves, Thì làm sao mà nói instead là of just tin từ tâm assume được. that we have all of Thành those. ra mình không có được bắt chước, mà mình phải luôn tham học để củng cố niềm So we tin should trong not tâm. just blindly Mình phải thực hiện công phu để khi nào imitate mình đến cái other. niệm We thống need thiết chân to thật của mình dám hy sinh diligently chính mình, practice không có đánh mất cái chánh pháp. to the Lúc point đó where we mới are đầy willing đủ to thì sacrifice mới thực hiện ourselves to giống như protect the thực hiện Dharma. tri thức chư tổ sư được. Thì nói vậy nghe hiểu không? Then we would be the same like other wise teachers and our patriarchs.
Mời hội chứng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Nam mô Phật. Shakyamuni Buddha. Kính bạch thầy. Dear Kính teacher, thầy Chánh Si cùng quý cô dear cùng Master các bạn Swenji, Đường-Tu. And Không biết cô all nói of thầy có nghe, our các bạn có Dharma nghe không? friends. Nghe rõ. Are you able to hear me clearly? Yes. Thì con trình bày cái kinh dạy của con đó, thì con tu học thì mới đây thôi. I Rất wanna may mắn con gặp được cái share thiền này. my Được practice. sự dìu dắt I feel very của lucky thầy. to find Bây this giờ để có thêm thầy practice Si nữa. and was Đó, rồi các instructed bạn by đồng tu you and Master đã Swenji. trao đổi công phu á, thì bản thân con thấy á, And con tu á, thì being able to discuss with other Dharma friends, I can see that là chưa có cái gì hết. Chả thấy mình là có nghi tình hay không nghi tình, nhưng mà con when we practice, I don't really feel like I have the doubt or not, but I just follow the patriarch's instruction that I always have to keep asking the question. And doesn't care whether we have the doubt or not. Just keep on asking the question and cling on the question. Thứ hai đó là con đọc Ngự Lục thì thấy nhiều tổ. Secondly, when I read mình phải tham học. Ngữ Lục, there's a lot of patriarchs said we have to keep practicing. Cái lời của ngài Thiền sư Thái Lộc. But lời tham học của Zen Master Thoại Lộc said, when we hear the Dharma talk from the wise teacher, we listen, but we don't cling on to their explanation. We just listen and then and should not cling on whether we understand or not. Là tự hỏi về mình và cái mình tham học là ai thì con like when we ask the question, who are we, who chant the Buddha's name, or Zen Master Đại Huệ said, who understands, who knows birth and death. And I keep on practicing on the question, but till now I still have a lot of anger and ignorance and self-attachment. But I really treasure and feel grateful that you always keep reminding us, especially Master Swenji, help me understand a lot. However, I still feel like I have to still keep practice more. So my question today is the patriarch stress that we when we practice, we have to keep asking who is the one who practice. Could you please explain more on this? Cái tham học với tham thiền á, so study and tham thiền của mình á, meditate do cái sự tham are thiền của mình similar. nó còn bị chi phối, cho nên It's just tham our học để củng cố cho cái tham thiền. meditation is still weak. Nó chỉnh đốn cho cái tham học. That's why our study helps strengthen our meditation. Cũng là tham cứu tâm. So meditate is to study our mind, and to study Buddhism is also to study our mind. Cái ngộ tự tánh ấy, nó thành tựu. Và cái tham học là cái nghi mà, nghi, rồi cái sự tham thiền là kích thích tăng trưởng cái nghi. So study Buddhism is the doubt, and practice Zen meditation is to stimulate that doubt. Ở bản thể, bản tâm của mình. This doubt is not the skeptical doubt, but it's the doubt onto the doubt
Phải nói of cái này our nó không phải self-nature. nó không phải là dễ dàng, This is rất not khó chứ không phải simple. dễ. It's Tại actually mình cứ very đi chạy difficult. trật hoài thì cái này chư tổ cũng là đang thực tập, chứ không phải That's là why the nên cái preacher đi said thực hành this chút is chút rồi just đó là đang trên cái thực tập practice. của cái phương tiện. Thực ra từ We ngày xưa tới we nay, actually only từ just chính practice thời Phật on the cũng vậy. skillful means. Đệ tử Phật cũng tham học với Phật dạy những Just cái like in lời the đó để past, họ quán chiếu đến nơi mà họ thực hiện công phu của họ. the Buddha's Trong disciple vô also họ đến lúc study nào with đó họ lại the tham Buddha học và nghe Đức Phật giảng dạy. Đức Phật and luôn listen luôn to giảng dạy cho the đệ tử Phật. Buddha's Đi teaching. qua bên Đông Rơm cũng thấy và dạy cho cái bài Đông Rơm, lấy ra cái bài kinh bắt rắn, Đức Phật cũng dạy cho đệ tử Phật cách bắt rắn, bắt nên nắm lên đầu của rắn, ví dụ giống như vậy. So the Buddha Cái bài teach kinh con bò, Đức Phật his cũng lấy cái đó để disciple mà dẫn chứng cái vô a vi lot through để his mà sutra. dạy cho hàng đệ tử. Thấy cô hũ vàng ở bên ruộng, Đức Phật cũng nói đó là rắn độc, cũng kêu đệ tử dạy tất cả cái phương tiện, tất cả cái tình huống cảnh duyên, Đức Phật All đều of the hướng skillful cho means đệ or tử all of the trở về surrounding. cái tự tánh, The xa Buddha dần cái vô minh always trần này. try to Thì Phật cũng help vậy, his tổ cũng vậy. disciple to Chúng ta các return to kinh their đại thừa đại nature. nghĩa của Đức Phật đều hiển bày cái nghĩa đệ nhất nghĩa, So hiển all nghĩa the nghĩa, Mahayana sutra of the cái Buddha nghĩa tột is cùng. just to explain Còn the đối với Phật absolute tông meaning là cái nghĩa tối thượng thừa. Nó ngoài cái for văn tự, lời nói, phương tiện nữa. for Cho nên our Zen tất cả nhiếp practice. cả ba thừa, It's Đức Phật the phải nhiếp cho tất cả it's chúng also sanh about the trở về absolute tự tánh. meaning. Đó là giải thoát và giác ngộ. Cho nên Đức Phật có nói giáo pháp của Phật nói ra nhiều, 8 môn 4 ngàn cái That's phương why tiện the Buddha said để mà nhiếp độ 8 môn 4 ngàn cửa trần lão phiền the não. 84 Nhưng mà cái more than pháp của Phật đó, 84,000 tất dharmas cả of chỉ the thuần Buddha một is vị, just to giống như nước biển, tất cả bốn biển lớn á, help thuần everyone một to vị, đó là vị return to một. their Pháp của nature. Phật thuần một vị, đó là vị giải thoát. Even though Để they trở are về bát different nhã trí, từ bát nhã đi vào dharmas, cái giải thoát, they still have the same cái thực tướng của purpose, bát nhã. Vì vậy is mà to tổ return sư to Như our Phật vậy, sáng gọi là tảo tham, prajna tối paramita. gọi là vãng tham. Luôn luôn tham vấn trên công phu và không có thiện tri thức một bên, không có tổ sư. Basically, we always have to Thường gặp thì cũng ở nơi practice cái nhãn tâm meditation. mình tham. Even Vẫn if tu tập, we don't chứ không have phải là ngừng. our Nhưng wise mà teacher, có we cái still have thuận to duyên tốt hơn. Và believe người in có our duyên mind and thì biết practice. quý cái giá trị của thiện tri thức, If we quý have cái giá trị access to của the wise bản teacher, tâm tu. it's more valuable. Thì cái đó là cái mà chúng ta luôn trăn trở thao thức để mà vận dụng, ứng dụng tu tập, chứ không có ngoài đó. Thì nhờ đó mới tháo đinh nhổ chốt, nhờ đó mới khai mở tâm của mình, khai thị cho mình biết được con đường, rõ được con đường, hay là tin sâu được cái tự tâm, để ngộ cái tự tánh, cũng là nhờ chư thiện tri thức. So Đúng the wise cái thiện teacher tri thức, will help chứ us không open theo our thuận cái ý mind thức của mình, theo cái ngã chấp của mình, cái mình chạy theo thì đó and là go on the y right nhân, không phải là way. y pháp. Đức Phật là dạy y pháp bất y nhân. And we have to Mà đó bảo là y trí bất y thức. follow the Mà mình wise thì thường teacher hay instead ngược of lại, just y follow nhân our không y own pháp, y thức không y trí. ego. Ví dụ là yên nghĩa bất yên ngữ, mình cứ yên ngữ, nghe theo lời nói, đuổi theo lời nói, chấp thật theo lời nói, rồi hiểu lầm ý của Phật. We should follow the real Rồi y bất meaning liễu nghĩa, and not just y based trên on cái gì words. đâu, ngược lại ý Đức Phật là y liễu nghĩa, không cho y bất liễu nghĩa. Mình là y bất liễu nghĩa, không y liễu nghĩa. And should follow the absolute meaning, not just follow the provisional meaning. Cái sai mà mình làm, cho nên rất là oan uổng á. Nếu mà không có thiện tri thức, không có If lời we của don't Phật, have the wise teacher, không có thiện tri don't thức have để the Buddha's giải thích teaching, cái lời của Phật, làm sao chúng or ta we don't have the wise teacher to explain the của Phật, Buddha's teaching, đi then đúng với it's công really thức, hard for đúng với us sự thực to hành, đến giải thoát understand giác ngộ được. the Buddha's Cho meaning. nên thiện tri thức, bạn đồng tu, tất cả đều là thiện tri thức cho nhau, chứ không phải là chỉ có So our Dharma như friends thế nào. Thuận are cũng là also thuận our duyên wise thiện tri thức, teacher. nghịch cũng là nghịch duyên thiện tri thức, giúp chúng ta ý thức được. Cho nên Whether ý thức it's được cái chỗ lỗi lầm, chỗ sai, quấy mà mình chỉnh đốn và tu tập. beneficial conditions or Thì
adverse chúng ta phải conditions, luôn miệt mài, cho dù có chán, cho dù có we bề should bộn, still công appreciate việc the wise bận teacher rộn đến and đâu, follow them chúng to ta cũng không practice. có No matter how busy bỏ we mất are, những cái thời khóa công phu, những cái thời khóa sinh please hoạt don't riêng pass on với nhau. Đó là cái quan trọng cho người hành giả tham thiền. Tại vì the cái schedule biết to sự tu practice á, là cái quý together. báu nhất, là cái gia bảo Phật ba đời, là cái mà Being able to practice Phật is the tổ luôn luôn giữ gìn, most valuable luôn luôn thing. duy trì. Mình muốn đền ơn Tam Bảo, báo ơn Phật, báo ơn If tổ we really wanna thiện tri thức, thì cũng phải có một cái chút pay nào đó back to duy the trì, three mặc jewels, dù the chưa có Buddha and the Patriarch, được sự công phu miên mật cho lắm, cũng duy we trì should trên keep on cái sự sinh practicing hoạt để gieo cái duyên and keep và on phát triển cái getting chánh together pháp, to practice đền to cái make sure ơn that we Tam Bảo grow the trong muôn seed một, ơn của tổ further, sư, ơn của thiện tri thức trong muôn một vậy. and to pay back to the three jewels, the Buddha and the Patriarchs. Con thành kính tri ân những I lời sắp sincerely con want to sẽ say cố thank lúc nào you cũng for all sẽ your cố gắng teachings. I để will tham try my thiền best miên mật to hơn. Con thì con biết là practice con uninterruptedly. rất là kém. I know I still những lời đó là mình nghe thì I still have a lot of things to improve. rất là khó được gặp. I understand that it's very rare to meet the real wise teacher. Thì rất là may mắn con được gặp hai thầy. So I feel really lucky tu cái pháp to be able to know the two of you and being able to practice with everyone else. I will keep on making the effort to practice and ask the question. Thank you. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Namo Shakyamuni Buddha. Dear teachers and all Dharma friends, I have a question. Hope you can explain. You just mentioned that khi mà hành giả tham thiền, I have a question like when the practitioner normally goes through a stage where toàn thấy mọi người xung quanh toàn thấy tất cả đều là sai hết. Nói where chung they là feel thấy like everyone mà surrounding thấy them cảnh, thấy tất cả is wrong. Lúc đó chỉ còn thấy có một mình là đúng thôi. Like everything around them is wrong and only them is the one who is right. Có nhiều hành giả đi công phu sâu cũng nói với con là cũng bị trải qua cái đó. So even the practitioner that go deep into the practice also bump into that obstacle. Rất là nhẹ nhàng và rất And là they bình say thường. it's really hard to overcome that obstacle, but once we overcome it, để chúng con có một cái năng then the lực practice becomes và cái much động lực. easier. Nếu mà chúng con có bị Could rơi you vào cái please cảnh này explain nữa more? thì chúng con So biết we have làm sao we để đi ra và cố gắng feel trên more con đường tu determined, tập so của that mình. even if we Kính fall thưa into thầy. this trap, we know how to escape from this trap and Thực ra improve không on có our ra, practice. chẳng có vô, chẳng có It's sai, actually cũng chẳng có đúng á. it's actually there's no right Đó and là wrong, do no in and out. cái tâm phân biệt của mình, là do cái vô minh ngã chấp của mình. That is Nó just thành our á. mind of discrimination Cái lúc mình and thấy our ai cũng sai hết, ignorance that create sau đó cái lúc mình such thấy a ai thought. cũng đúng hết, Sometimes we rồi sau feel đó like mình thấy ai everyone cũng is chẳng đúng chẳng wrong, and sai hết, sometimes we feel like rồi mình thấy everyone ai is cũng đúng right. cũng sai hết. And one day we Vấn feel đề like là mình có everyone tứ cứu á, is nó đâu có khác both đâu. right and Ở wrong, lúc or xưa cho either là right or sai, wrong. lúc nay cho là đúng. Rồi These ở are chỗ này within cho the là four sai, và chỗ statements. kia lại cho là đúng. Tất cả đều là trên cái sanh diệt, tất cả đều trên cái sự tương đối, trên Those cái are sự phân just biệt within về gốc gác. duality, Mà cái within đó là birth cái and tâm death. của chúng sanh, cái đó là cái tâm của vô minh ngã chấp. Tại sao nói cái tâm của chúng This sanh, is tâm của just vô minh, tâm của ngã chấp? sentient Vì beings' đó là tâm mind, tương đối. the Từ đó mind là of mình năng ignorance, sở, the mind of tại mình không có self-attachment. hướng That về is tự tánh á, subject không and có thực object. lưu á, mà
It's cứ xuất because lưu, we cứ đi phân biệt don't á, return to our trên và self khổ thì nature. lòng từ We bi don't là go chỉ biết back to thấy our self lỗi nature, là but thật keep looking lỗi, outward. cho dù đó là thật lỗi hay là không phải thật lỗi, mà mình Just nhìn like vô the mình sixth phán là lỗi patriarch said, là đã thấy sai rồi đó. no matter whether Chưa they biết are đúng wrong hay or sai not, đã thấy lỗi. Tức là when we mình look at có them, năng someone, thấy, and sở we thấy. judge that they Khi are nào không có wrong, năng sở um, là đã bị lầm. then we already Mà lục fall into độ the thôi á, trap thấy of lỗi the thành tự subject and quấy. object. Nếu đem tâm chấp quấy á, thì thấy quấy thành là lỗi. Chính cái đó là cái lỗi của ở nơi mình. Tức là chỗ đó là ánh mắt công phu. Đó là mình á, chạy So theo cái ngã chấp. if we use Cho the nên á, self-attachment Ngài Đức mind, Phật then nói we là will chấp lose our practice. thì đối với hành giả tham thiền, Um, không tránh khỏi những cái lỗi lầm that is đó, called a thief không thể mind. tránh được những cái tập khí ngã chấp. For a Zen Sâu dày lắm. practitioner, it's very hard to avoid Ai cũng vậy, these ai cũng bị hết mà. mistakes. Rồi mình cũng chán nản, Everyone sợ will hãi, encounter lúc mình them. thích, lúc mình chán, vân vân. Sometimes Đó we là feel cái thọ tired, tưởng, sometimes we feel bored, cái uẩn sometimes ngã we của feel mình á, excited. sinh ra. Không có cái phương pháp nào khác, không có cái cách thức gì khác hơn cứ There's để no tâm other vào công way phu. besides Mà trong kinh Lăng Nghiêm focusing á, Đức Phật on nói our là nhập practice. lưu á, không hướng ngoại nữa. Thì Ngài Hư Vân nói rất In rõ chúng ta đó. Tham in khởi Lăng đầu Nghiêm tức là Sutra, the phản Buddha quan tự said tánh. to Là mình không return có trở về tự within, tánh, not to mà look mình cứ văng cái thanh trần bên ngoài, văng cái outside. sở trần bên ngoài, thấy kiến cái sở sắc trần bên ngoài. Cho nên đó mình cứ bị nó chi phối, thấy lỗi, biết lỗi, nhận lỗi, vân vân, cứ như vậy mà cứ luân phiên thay đổi, hết cái niệm này tới niệm kia, hết niệm kia tới niệm nọ, hết kiếp Because này we tới keep kiếp looking sau, outward. vân That's vân. why we Thì cái đó keep là do mình following chưa our có thoughts, công phu and the đi thoughts vào keep một changing. cái hướng về bản tâm á, tức là These nhập are lưu được á. because we Cái sự công phu ở đây we don't have phải strong làm sao practice. nhập lưu, đừng có bị We have to cái make sure that our cảnh, practice cái duyên is nó chi phối to nữa. turning Không inward, bị xuất lưu mà luôn luôn nhập lưu. and not Cách đó là outward, cách nói. so that we don't Mà khi get mà sở nhập đã xong, affected đã hết by á, the đã tập surrounding. tặng rồi đó. Sở nhập không còn thì cái năng nhập cũng mất. Nên kinh Lăng Nghiêm nói nếu mà cái sở văn không có thì cái năng văn á, đặt In trước cho the ai. Lăng Nghiêm Đó, Sutra, nên cái it sự said công if phu của mình là there sự cái is nghi no tình mà không phải là đơn giản với lại subject, dễ then dàng. there won't be any Tại vì object. á, tập khí ngàn đời của chúng sanh luôn luôn phân biệt. This Ngã is chấp not của chúng simple sanh because luôn luôn chấp thật, our chấp ngã, karmic energy luôn is luôn to chi phối, always luôn lúc discriminate, mình. always Thì cứ giữ công phu nhẹ nhàng. Đã nói là cling on cho to nó tự làm things tự as quen. real. Cái chấp thật, chấp ngã, vô minh kinh khủng đó, nó phải từ quen trở thành lạ. So we need Thì to nó mới đi đến cái, nó thành cái make niệm our biết sanh practice tử, as something thành that is cái familiar to us quyết in tử công order phu á. to Chứ không phải make ôm our cái ngã chấp. ignorance become Vì cái unfamiliar. ngã chấp có khi cái ngã chấp của mình có thể hy sinh thân mạng mình vì cái ngã chấp mình. Nó ôm cái vô minh chứ không có bỏ cái vô minh, lìa cái vô minh sinh tử. Thì cái đi cho đúng cái tôn chỉ của Phật á, dạy á, của Thiền tông To á, follow the tức là right phải nhập lưu. principle of Zen Cái nhập lưu là hướng về cội đầu. practice is to look within Thờ đầu là chỗ một niệm chưa sanh khởi, chứ không phải and là to khởi niệm, không phải là chỗ khởi niệm mà chỗ chưa sanh keep khởi. asking the Khởi Hoa niệm Thổ là xuất lưu, question. khởi niệm là trên cái niệm phân biệt, trên cái niệm tương đối. Còn nhập lưu á là lìa cái sự phân biệt, ban đầu lìa dần cái tương đối. When we have thoughts, it means we are looking outward. Thì cái công phu chính cái nghi tình mới làm được cái vấn đề này, chứ không có cái gì khác làm. Không có Only cái the sự mong doubt cầu làm, không có sự đắc làm, can help us sợ achieve làm, this. mà chỉ có cái nghi tình. Mà nghi tình thì không có sợ đắc, nghi tình thì không có sợ cầu, nghi tình cũng không có sợ. Not our Chính nghi tình mind giúp cho mình that want to gain, to seek, or to fear. Nên nó có khi lặp đi lặp lại cái vấn đề giống như là mình cứ bị vấp phải. That's why sometimes we keep making the mistakes. Trong kinh Địa Tạng Đức Phật cũng ví dụ đó. Just like in Địa Tạng Sutra, the Buddha said, sentient beings are very stubborn, which is really hard for Địa Tạng Bodhisattva to save them
from xuống định kiến the người realm khác of thì gặp cái hell. xuống nó ngồi xếp hàng 1 ở dưới kéo lên kéo xuống. Like once he 1, saved 2 them lần, có khi from cả chục the lần, cả realm trăm of lần hell, they lên will xuống làm chúng sanh fall làm back cho nhập về địa into tạng. the same place very Là quickly. cái ý đó đó. Tại đó là tập khí, tại đó vì cái vô minh. It's due to Thì nếu our mà karmic chúng ta energy and our đủ ignorance. niềm tin từ tâm và cái niệm thống thiết nó cực mạnh á, cho nên chư tổ nói niềm tin mà 10 phần If we have thì cái strong nghi, cái belief công in phu our mình là 10 mind, phần. Niềm tin và nghi đã đầy đủ 10 phần thì cái ngộ sẽ đi đến 10 phần. Nên chư tổ cũng nói tin được là khó thứ nhất, niệm được á then liên tục the stronger our belief is, niệm được the là khó thứ nhì, ngộ được là cái khó thứ ba. the Cứu higher được chance we là reach cái ngộ khó enlightenment. thứ tư. Thì cái đó là tất cả đi vượt khó, tất cả đi nghịch lại với lại cái tập khí ngã chấp, giống như là So we are nhập going vô để against trở về our tánh. karmic energy, Trở về going tự tánh là against cái our sắc trần, ignorance đâu phải đơn giản, to return to our nature. đâu phải That's là why dễ it's dàng. it's not Phải kiên simple cố, and phải not đủ niềm easy tin tự tập. Và cái mà đi ngược lại cái tập khí ngàn đời, to strengthen đi ngược our lại belief cái in our thế mind gian is hình to thái, go hình thức against nữa, rất là our habits gây for many cam lives. go, rất là nhiều sự thử thách chứ không phải đơn giản. There will be a Nên lot of chúng ta challenges. phải luôn luôn tham học, phải luôn luôn tinh cần tu tập. That's why we Chăm chỉ always tham thiền. have to practice diligently thành tựu. Nghĩa ở đây thành tựu in đây order tức là to danh have hiệu Phật độ achievements. nó khế hợp với lại cái chân lý của Phật. Thì nói vậy nghe hiểu không? Do you understand my explanation? Yes, I understand. Thank you so much, teacher. Như thầy cũng nói đó, cái niệm thống thiết sinh tử. Just like you said, the con hay hiểu lầm cái niệm determination to liberate from birth and death. Sometimes we thought of this as something to understand or to liberate from suffering. But in reality, when we realize our suffering, then we base on that suffering to be more determined to practice. Instead of clinging on to the happiness, to strengthen our determination. Can you explain more about this? Thank you. Cái này được Đức Phật đã ví dụ bằng tiền thân của Đức Phật rất là nhiều. Our Buddha gave an example about his past life a lot, about sentient beings' ignorance. Niệm sinh tử khổ mà phát tâm tu giải thoát. He said because birth and death are suffering, that's why we want to practice to liberate from, to reach liberation. Because of sentient beings suffering, that's why we want to practice to reach liberation. Hiện cái tương bệnh. Because the sentient being is sick, that's why the Buddha show up as someone who's sick. Because the sentient being has suffering, that's why the Buddha also presented as having suffering. Khỏe hay không? Hỏi Đức Phật có nhọc mệt chăng? Đức Phật sao mà nói là bệnh hay yếu hay là nhọc hay là mệt, thấy không? Thực sự là do chúng sanh, đó là hỏi về cái chế độ chúng sanh của Đức Phật á, do chúng sanh mệt, chúng sanh bệnh á, Đức Phật phải nhọc mệt. So when they asked the Buddha whether he's tired or whether he's sick, có làm cho bức não không? What should he say? Không like là phiền não trong đó đâu. he actually doesn't feel tired or sick. He just use that to help people. Hiểu lầm những cái lời của Phật trong kinh điển. And we normally misunderstand his meaning. Chúng sanh bệnh, Đức Phật phải bệnh, thể hiện cái bệnh. Chúng sanh cái sinh lão bệnh tử, Đức Phật cũng thể hiện được cái sinh lão bệnh tử đó. Just like we have birth, old age, sickness and death, the Buddha also have to present it the same way. But in fact, the Buddhas are not influenced by any of those things.
pháp thân his Phật, body chân Dharma tướng, is vân vân. Đó là chỉ bày hết, nhưng mà những has cái đó no là beginning, no ending, no lời birth, giải thích no phải death. có cái nghĩa chân thật, phải giác ngộ mới rõ. Không có ngộ không thể nào rõ. And the Như Phật thuyết explanation doesn't have cái real người meaning. mù Only phải when we nghe người reach mắt sáng giải thích enlightenment, then when we cái mặt trời truly chiếu rạng mặt understand trời. the meaning. Không bao giờ biết, họ cũng không biết sáng tối nữa. Tại suốt kiếp của họ chỉ là đen thui, sao biết được cái tương sáng. Mình giải thích có giống như cái người mắt sáng giải thích đi nữa, cũng không phải mặt trời, họ cũng không biết sáng tối là gì. Giống như người vô minh, người chim bao. Nên Đức Phật muốn chúng sanh là phải trị được cái bệnh mù, muốn chúng sanh Just like cái người mắt sáng là muốn cái người mù là phải hết người mù. Đó là the blind thiết people will đó. never understand how the lights look like. Cho nên á, niệm được cái khổ của And we want them to niệm được cái phiền não, no longer nghiệp chướng have của the chúng sanh, sickness to be able to see the thì light. á, lúc đó mới giúp cho họ thức tỉnh, giúp cho họ sáng mắt. Đó là cái tâm gọi là tâm Phật. Cho nên cái trong kinh cũng có nói cái nghĩa từ bi á, một khi tận hết ngã chấp, lòng từ bi thể hiện. Trên trong sách Bảo Đàn Kinh Lục Tổ cũng nói vô duyên từ động thể bi. Just like it is mentioned in the sutra, đó là từ kiến tánh, đó là bi. when we break through all of our self-attachment, then compassion lòng từ bi chân thật will finally present itself. Tâm đó là phát cái Bồ Tát hạnh thôi, vô ngã vị tha. Like when we initiate our phát tâm, phát Bồ Đề tâm, our determination to practice, it's just to initiate the Bodhisattva's way. Đúng cái đại thừa Phật giáo. We need to practice to really cái độ sanh, to độ hết tất cả to chúng really sanh mà không apply có một chúng sanh được độ. to really apply it. Cái chỗ bất nhị á, chỗ đệ nhất nghĩa. Like when the Buddha said he helping all the sentient being, but don't see that anyone is helped. That is non-dualistic. Mình cứ thấy cái này, mình cứ thấy cái kia, nên chư tổ đều là cái phương tiện. Sau đó Đức Phật, xin lỗi, sau đó chư tổ phá hết, quét hết để cho trở về cái tự tánh chân thật. Just like when we practice, we see that we have this and that, but eventually we need to break through all of that to reach our nature. Tất cả những cái phương tiện của Phật, all of these words and skillful means vì cái niệm thống thiết thực sự, are just to help niệm us. sinh tử khổ thực sự, chứ không phải là mình sợ chết. Thống thiết sinh tử không phải là sợ chết đâu. Cái sợ chết thì nó khác rồi. It is due to the real determination to liberate from birth and death of the Buddha and the patriarch. This determination doesn't mean that we are fear of birth and death. Đó là cái niệm thống thiết sinh tử, muốn liễu thoát sinh tử và muốn giúp cho chúng sanh ai cũng It just means that we want to liberate from it. We want to not being influenced by birth and death, or we want to be able to control birth and death. Cái người tu chúng ta thì thường hay sợ và cứ muốn cho bản thân while muốn sanh we as practitioners, we normally has a lot of fear. We want to be reborn in a peaceful realm. That is still self-attachment. We just want something good for ourselves. Phân biệt pháp môn, phân biệt cái thế giới, phân biệt cái thân mạng, sang giàu nghèo hèn hay là súc sanh con người, vân vân. Đó đều trên cái sự phân biệt là sống trên cái ngã chấp vô minh, không phải là cái niệm sinh tử khổ. Cái niệm sinh tử khổ của Phật, của Bồ Tát, these are really just our discrimination mind. It's not the true determination to liberate like our Buddhas and patriarchs. Hành Bồ Tát đạo. Thì cái sự tu tập của chúng ta, mặc dù chúng ta không có nói lên được hay là không có thể hiện được á, nhưng mà chính cái công phu chúng ta even when we cannot explain and not show our practice, we still need to keep on practicing.
That is the true những practice. cái việc thế gian, Like việc Zen xuất Master thế gian Lai chứ Quả không phải said, việc xuất thế mà việc luôn cả việc thế gian cũng thành tựu. not just Cũng đạt được the hết nữa. non-worldly thing will be Trong những achieved, cái even pháp the chất mà worldly cái things ngã will chấp be achieved. thô kệch bình thường cũng giải quyết luôn nữa. Cho nên The cái trong practice thiền will tông help us phải resolve tin everything. sâu cái chánh pháp, thực So hành we need chánh to pháp have deep sẽ thành tựu. Cho nên nói nhân đó là belief ly, quả đó là in ngộ. our mind, Đến in lúc the mà right ngộ được Dharma. cái thể thì không có gì không ngộ, giống như ngộ được cái sanh tử, không có gì Once không ngộ. we Tất realize cả our có, self tất cả nature, we will thành, realize tất cả everything. nằm trong đó, hiện những cái tướng này tướng nọ đều bởi cái sinh tử, thì giải quyết được cái sinh tử thì giải quyết hết tất cả. Once Không we gì không resolve giải quyết birth được. and Mà cái death, nhi tình we giải quyết will được be cái sinh able to tử. resolve everything. Tức And là the niệm sanh right tử doubt khổ mà giải quyết nó. is what will resolve the birth Không and death. thiết chúng sanh khổ mà giải quyết nó. Thì từ bi đến trí tuệ, tất cả đều thực hiện được hết bởi cái công We phu will của mình. able to Thì bây giờ reach mình chưa có wisdom and compassion based đi on the xuyên suốt practice. đấy, vẫn còn bị lấn cấn bởi vô Right minh, now, we ngã still chấp, have a lot tập of khí. obstacles. Thì thân cận thiện tri thức, nương nơi lời Phật, lời That's tổ, why we mà should be ta close to the wise càng đi teacher and follow càng the tháo Buddha's gỡ teaching, dần, càng đi càng so we khóa can dần những resolve sự and chướng ngại, overcome these những vướng mắc, obstacles. những cái tướng này tướng nọ, quét hết tất cả tướng. Giống như là trong kinh Lăng Nghiêm mình đã nói 50 thứ ma ngũ ấm, đều do cái ngũ quẩn ngã Just like the nó Buddha chướng, mentioned in nó hiện Lăng Nghiêm hành, nó thành Sutra ra about the cảnh giới này 50 cảnh giới nọ, nó vẽ vời obstacles. đủ trò đủ kiểu đủ chuyện, nhưng mà không có trụ, không có kẹt. Nếu không có trụ We trên đó, just không need có to chấp make sure thật that trên đó, thì đó we là will cảnh not giới tốt. abide Còn chấp thật trên đó, trụ đó nó cho to là hay, cho là those tốt á, họ obstacles, vào đường tà. and Chính will not cái tham, consider them cái nhi as tình của real, chúng ta là không so bám that we trụ, don't không fall tu được into nữa, the không wrong path. lấy cái sự bám trụ cho là đó. Chính cái sự công phu tham thiền đó là cái đi, cái pháp trực tiếp Our Zen của cái pháp meditation giáo is hòa biệt truyền, cái pháp non-abiding, thiền tông the mà direct method bản ý của Đức Phật là muốn truyền cái pháp này cho chúng sanh. that Cuối the cùng Buddha muốn really chư Phật wanna muốn chư tổ duy trì cái convey chánh pháp này, to sentient và beings chư and Phật want nói là ba the đời chư Phật patriarch and want us đều gìn giữ cái chánh pháp này, cũng là to Dharma của Phật. maintain and spread Thì á, chỉ trên cái sự spread thực hành on chúng this ta Dharma. cứ đề thoại đầu, thế nó đơn giản, rõ ràng, bình thường thôi. Đề thoại đầu khởi nghi tình ở trong So mọi it's hoàn very cảnh, simple. mọi Just lúc keep mọi nơi, asking the question and không maintain để the cái doubt ý của mình nó xen vào đó, in any cái vô minh ngại chấp của circumstances, mình dính and mắc don't ở trong let đó, our thì own đó là sự thoughts tự nhiên nó thành or tựu. our Không để tức ignorance là or giữ được cái công phu self-attachment minh mẫn. to interrupt Cho it. nên cố gắng đề thoại đầu khởi nghi tình, So yeah, try không your có best bị to cái hình thức gì, practice and don't cái let tướng any mạo gì form nó chi phối, hay là nó or chướng ngại anything cả. surrounding you to Rõ create, vậy to thì give hiểu you, được. to create obstacles to you. Do you understand? Dạ, thầy khai thị rất là rõ. Con thành kính cảm ơn thầy. Yes, your Rồi, talk is bây giờ very cũng đã clear. hết giờ rồi. Kính chào hết quý I'm thầy, really quý grateful sư for cô, it. quý bà đồng tham. Nam mô It's Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Goodbye, everyone. It's time now. Namo Shakyamuni Buddha.